Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Phù Nam Hoa đã đến nhà Tống Tập Tân để giao dịch cơ duyên. Tại đây, hắn muốn dùng một cái giá rẻ mạt để mua đi một món pháp bảo dưỡng tâm ấm tên là Tử Sa Ấm. Tống Tập Tân sau khi nghe giá thì thể hiện rằng mình vô cùng tức giận đối với hành vi ép giá của đối phương. Sau một hồi trao đổi thì giao dịch rốt cuộc cũng hoàn thành với cái giá là Tống Tập Tân cho ra một dưỡng tâm ấm, một món pháp bảo và cho Phù Nam Hoa xem 2 món pháp bảo nữa với phẩm chất tương đương. Cùng với đó, Phù Nam Hoa giao ra 2 túi kim tinh tiền đồng và đáp ứng Tống Tập Tân sẽ thay hắn lấy mạng một người. Chuyển cảnh đến nhà Trần Bình An, lúc này thì tin nữ chị Khuê tự tiện vào nhà hắn thì thấy một mỹ nữ xinh đẹp đang dưỡng thương. Vốn ả ta đến với ý đồ không tốt nhưng nhìn thấy tiên kiếm mạnh mẽ ở trên bàn khiến cho chị Khuê không dám có hành động quá đáng. Rất nhanh, cô hàng xóm này đã dùng lời nói, thái độ ám chỉ rằng mình và Trần Bình An rất quen thân như là thanh mai trúc mã vậy. Nhưng thái độ thờ ơ và không thèm để ý đến mình của Ninh Diêu khiến cho chị Khuê khó chịu mà chẳng làm được gì. Cuối cùng, ả ta phải ra về và trước khi đi lại buông ra một câu, cũng chẳng phải quá xinh đẹp. Ninh Diêu cũng đáp lại, tên thật là tục khí. Bởi vì tên chị Khuê có nghĩa là đục tường trộm ánh sáng, tên này do Tề Tĩnh Xuân đặt, còn tên thật của cô nàng là Vương Chu, Chân Long Vương Chu. Cũng trong lúc ấy ở nhà Cố Sán, cậu bé đang bị Tiệt Giang Chân Quân Lưu Chí Mậu giáo huấn để cậu phải nghe theo lời mẹ mà bái mình làm sư phụ. Tuy nhiên, ngay khi Lưu Chí Mậu nhìn đường chỉ vàng trên lòng bàn tay chợt sáng lên thì khuôn mặt bỗng đại biến. Không ngờ rằng sắp xếp của lão cho Thái Kim Giản hoặc Phù Nam Hoa lấy mạng Trần Bình An lại thất bại. Không chỉ vậy, một trong 2 người kia còn bị sát hại. Chưa hết bất ngờ thì phù chú ác độc mà lão gieo lên người Trần Bình An còn bị phá bỏ. Chuyện này là do thánh nhân ra tay giải trừ phù chú, sau đó bắt tận tay việc ông ta phạm cấm của Ly Châu Động Thiên và ra lệnh trục xuất Lưu Chí Mậu. Cũng may, nhờ ngay lập tức hối lỗi nhận tội mà Lưu Chí Mậu giữ được tu vi, lại được mang theo 2 mẹ con Cố Sán rời khỏi đây. Sau khi để lại 2 túi kim tinh tiền đồng, coi như đã hoàn thành giao dịch lần này, thì ông ta cũng lập tức chuẩn bị lên đường. Chuyển cảnh đến một góc trong tiểu trấn nơi Phù Nam Hoa và Thái Kim Giản đang bàn luận về cơ duyên của bản thân ở nơi này. Qua tiếp xúc thì Phù Nam Hoa cảm thấy Thái Kim Giản này thật hấp dẫn, bỗng nhiên hắn có ý định muốn qua thông hôn để liên kết với môn phái của Thái Kim Giản. Tuy nhiên, suy nghĩ này lập tức bị chặt đứt bởi hắn phát hiện Thái Kim Giản ngầm thi triển bị hoặc làm loạn đạo tâm của mình. Ngay sau đó, Phù Nam Hoa đã có ý định sẽ ra tay trừ khử nữ nhân này. Trong khi đang suy nghĩ sẽ tiễn Thái Kim Giản đi gặp Diêm Vương bằng cách nào thì cô nàng đã bị người khác một chiêu cắt đứt cổ họng. Sau đó đối phương còn bonus thêm một quyền tại bụng khiến cho cô nàng nằm bất động tại chỗ. Nhận ra kẻ ra tay chính là Trần Bình An thì Phù Nam Hoa mừng thầm trong bụng, nhưng hắn ta không muốn mang tiếng là thấy bằng hữu gặp nạn, không xả thân cứu giúp nên đã quyết định phát động công kích về phía Trần Bình An. Vốn dĩ, cảnh giao đấu giữa 2 người hoàn toàn không có trong nguyên tắc, nhà sản xuất làm như vậy là vì tăng thêm kịch tính cho người xem. Ngay lúc Trần Bình An sắp cho Phù Nam Hoa đi bán muối thì Tề Tĩnh Xuân đã thi triển pháp lực, dừng lại quang âm trường hà trong tòa động thiên này rồi đi đến bên cạnh nam chính. Tề tiên sinh không yêu cầu, cũng không phải đề nghị hay ra lệnh, mà là xin Trần Bình An hãy đi dạo theo mình một chuyến. Trên đường đi, ông nói cho hắn về hoàn cảnh lúc này của cả tòa Ly Châu Động Thiên rằng nơi đây chỉ có thể cố gắng cầm cự thêm 5 tháng nữa là hết cỡ, mà vì giữ sự ổn định tại đây nên có rất nhiều chuyện ông không thể ra tay. Ông cũng nói cho hắn biết, người trong Ly Châu Động Thiên này ai cũng có bản mệnh sứ, mỗi đứa trẻ khi sinh ra đều bị người dùng bí pháp lấy ra một giọt tâm huyết nhỏ vào đồ sứ. Đồ sứ của bé gái nung 6 năm, bé trai 9 năm, nung liên tục, không có một ngày tắt lửa. Người bên ngoài sẽ bỏ ra một số tiền rất lớn để mua đồ sứ ngay khi bắt đầu nung, phẩm chất như nào hoàn toàn do ý chủ quyết định. Người bị mua sứ hoàn cảnh sẽ giống như bị người mua sứ thao túng mà khó có thể được tự do. Cha hắn vì biết chuyện này nên đã quyết định tự tay đánh vỡ bản mệnh sứ của con trai, chính vì thế mà bị người mua sứ của mình làm hại, khiến cho liên lụy đến vợ con đều phải chịu khổ của mình. Đến cuối cùng, bản thân thì bỏ mạng không rõ nguyên nhân, vợ thì thương cảm bệnh tật, ra đi trong đau đớn. Con trai 5 tuổi đã mồ côi cả cha lẫn mẹ, chịu hết lời đắng cay của thiên hạ, không thân thích, không bạn bè. Vậy mà Trần Bình An đứng trước mặt ông vẫn không đối với cái thế giới này mất hết hy vọng, vẫn dùng thái độ tốt đẹp nhất của mình để đối xử với cái thế giới này. Tề tiên sinh vì đấy mà cảm thấy học được rất nhiều, vì bản thân đã chẳng còn nhiều thời gian sống nữa rồi nên không thể thu Trần Bình An làm học trò. Thêm nữa, cũng cảm thấy bản thân không xứng làm thầy của hắn. Vậy nên, Tề Tĩnh Xuân đã thay sư thu đồ thông qua việc trao lại cây châm ngọc mà Văn Thánh đã tặng mình cho Trần Bình An, lấy cớ là xin lỗi hắn vì những năm qua đã mặc kệ hắn chịu khổ như vậy. Nhận lấy cây châm từ tay thánh nhân, Trần Bình An nhìn thấy 8 chữ khắc trên đó vô cùng tinh xảo: ngôn niệm quân tử, ôn kỳ như ngọc. Theo các bạn, 2 câu trên nên hiểu như thế nào? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Đến đây thì cũng hết tập 5 Kiếm Lai 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.